Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách xuất file video từ phần mềm Premiere. Trước tiên chúng ta hãy mở phần mềm Premiere lên và tìm đến cái project chúng ta đang làm. Mình ví dụ mình đang có một cái project xóa phông nền xanh. Rồi mình tích vô. Đây là cái project mình đã làm xong rồi. Bây giờ mình muốn xuất ra file là cái giai đoạn cuối cùng để xuất bản ra một bộ phim. Thì các bạn để cho mình, ở trên này nó có file, sau đó export, sau đó vô media. Và chúng ta nếu làm thường xuyên thì chúng ta nên nhớ cái phím nóng này, nhấn Ctrl M là Ctrl Media đó các bạn, là nó mở ra cái hộp thoại này rất là nhanh. Rồi các bạn thấy chưa? Nó sẽ mở ra cái hộp thoại này. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn một cách đơn giản nhất, không cần can thiệp vô những cái thông số chi tiết này. Thì việc đầu tiên các bạn thay đổi cho mình cái tên là được. Rồi click vô, ví dụ mình xuất ra OD đúng không ạ? Mình sẽ xuất ra là MV ca nhạc, ví dụ thế. Sau đó các bạn để ý này, mình đang xuất ra OD đúng không ạ? Đặt tên file này, định dạng là file MP4, save. Sau đó chúng ta tích vô nút export cái. Rồi các bạn thấy chưa? Video nó đang xuất các bạn này, file này. Thời gian là còn 6 phút 22 giây. Đó. Nhưng bây giờ mình bỏ qua ngay để mình sẽ hướng dẫn chi tiết cho các bạn. Rồi. Như vậy chi tiết nó gồm cái gì? Những cái mà mình hay dùng các bạn này. Trước tiên các bạn xem crop. Tích vô. Đó các bạn thấy chưa? Mình có thể kéo những cái vùng bên đây. Đó, mình muốn xuất cái vùng nào, chọn vùng đó cho mình. Đó các bạn thấy ok dễ không? Đó, tích vô đây kéo thôi, kích chuột trái giữ nguyên kéo. Nhưng mà cái này nếu mình kéo như thế này mình không biết cái tỷ lệ video là bao nhiêu hết. Các bạn khi các bạn rây chuột đến này các bạn thấy width là 1497, 2 là 974 pixel. Nhưng thế này cái tỷ lệ này nó không theo một cái thiết bị nào hết. Bởi vậy chúng ta hãy để ý tới cái mục này cho mình này. Đây. 916 là cái tỷ lệ, ví dụ như TikTok này các bạn, hoặc là YouTube mà chế độ theo video short đó, video ngắn đó, đó thì 916 đó rất là hay dùng. Hoặc là một số tỷ lệ như là 43 này, đó rồi mình có thể kéo cho nó vừa, sau đó tùy các bạn nghe. Đó, đó là tỷ lệ các bạn nghe. Rồi mà thường dùng nhất là dùng chế độ đây, cái này đây, đó để mình xuất một số TikTok hoặc là Facebook hoặc là những cái video mà màn hình dọc thế này các bạn này. Đó, cái thứ hai, cái này thôi bây giờ mình hướng dẫn xong rồi mình tắt đi nghe. Đúng thường là mình sẽ xuất hết luôn. Và trong một số trường hợp thì mình sẽ crop nó lại, là mình cắt nó lại cho nó theo một cái tỷ lệ nào đó nhất định. Cái thứ hai nữa, rồi tiếp theo là mình sẽ xuất video từ giây thứ mấy cho đến giây bao nhiêu đó. Thì mình dùng chức năng này các bạn, ví dụ tổng video mình là 45 giây các bạn thấy chưa? Đâu 45 giây gì đó. Thì mình muốn xuất một nửa thôi. Đó, thì mình kéo cái này các bạn này, kéo cái này này các bạn thấy chưa? Đó, kéo lại. Thì tổng video mình vừa còn lại 24 giây gì đó. Không, các bạn thấy chưa? Thì nó bắt đầu từ chỗ này các bạn này. Đó thì các bạn khi các bạn rê cái này các bạn sẽ thấy này. Đó, tới đâu mình muốn xuất là các bạn kéo cái này vô cho mình. Các bạn thấy hai cái biểu tượng này chưa? Đó, rồi. Đó, cái này thì thường áp dụng như vậy đó các bạn. Nhưng bây giờ mình không muốn, mình muốn xuất hết nghe. Rồi, mình sẽ kéo lại cho trở về vị trí ban đầu. Rồi. Tiếp theo cái format các bạn này, các bạn chú ý nghe. Thông thường nhất là các bạn dùng chế độ H246 này là chế độ Full HD. Rất là hay dùng luôn. Video nó vừa đẹp và vừa nán nữa, để nó không tốn dung lượng bộ nhớ. Còn nếu như các bạn chọn vô cái này một cái là xuất một cái video là lên tới mấy ghi đó các bạn. Đó, lên tới Blu-ray đó các bạn. Xuất dung lượng nhiều lắm, thường mình chọn chế độ này thôi. Nha. Rồi, tiếp theo một số chế độ AV này. Rồi AV uncompressed, chế độ này nó không có nán đâu các bạn. Nó mờ lắm, mà chế độ này nó vừa mờ mà vừa dung lượng lại cao nữa. Nó rất là khó chịu. Bây giờ họ ít dùng cái này lắm. Đó. Rồi xuất ra hình GIF các bạn này. Đó, hình GIF là ngày xưa ai dùng web mà một số hình động đó các bạn, thì mình dùng cái chế độ này. Rồi xuất chế độ MP3 thôi, là chế độ chỉ file nhạc thôi. Đó, một file nhạc. Thì tóm lại trong cái này thì là mình dùng cái này nhiều nhất, rất là nhiều hay dùng cái này. Một số cái như dùng cho iPhone này các bạn này. Rồi các bạn lưu ý cho mình chỗ này thôi. Rồi tiếp theo các bạn dùng chế độ này các bạn này. Cái này là cái gọi là xuất cho thiết bị nào đó các bạn. Ví dụ mình xuất cho cái Android mà Touchable 480p đi. Đó các bạn thấy chưa? Thì nó xuất cái độ rộng của video là 640 pixel và 2 là 480, rất là nhỏ các bạn. Thường là mình xuất riêng cho một thiết bị nào đó thôi thì dùng cái chế độ này, còn không thì các bạn không cần chọn chế độ custom cho mình là được. Rồi dưới này có nhiều chế độ các bạn này, đó, Android phone gì đó rất là nhiều. Nhưng thường rất là ít dùng các bạn. Mình nói để các bạn biết thôi, còn ít dùng lắm, chọn chế độ này cho mình thôi. Rồi tiếp theo là một effect các bạn. Một này cũng rất là ít dùng, nhưng nếu bạn nào làm chuyên sâu ấy thì sẽ hay dùng cái này. Thì ví dụ trong cái lúc video mình làm mình chưa phối màu các bạn,
mà đến lúc mình xuất ấy, mình phối màu, mình chọn cái màu nào đó, một cái chế độ màu nào đó, là nó sẽ chỉnh cái video mình theo cái màu tông màu đó. Rồi tiếp theo một video mình sẽ chọn đi cái mình mở ra các bạn này. Khi mình mở ra các bạn thấy chưa, mình thay đổi là được kích thước các bạn này. Ví dụ video góc của nó là 2056 pixel, hay là chừng này pixel, mình thay đổi lại, mình nhập lại cái thông số thôi. Nhưng mà cái này rất là ít dùng, thôi mình khóa lại đây nghe. Rồi audio thì format là gì nè, đó thì thường mình để chế độ này là chế độ chuẩn của nó đi. Còn chế độ này là chế độ 5D 4D gì đó. Những mục này thì có thể nâng cao này, cũng không quan tâm lắm. Rồi sau khi chúng ta chọn hết, chúng ta xuất file ra, sau khi chúng ta xem hết thông số ổn định, chúng ta kích export là video sẽ xuất ra cho mình. Rồi xin cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn cần hỏi có thể comment phía dưới video, mình sẽ trả lời giúp các bạn. Để nhận được video mới nhất, các bạn có thể đăng ký kênh. Xin cảm ơn các bạn đã xem video.